Chào các bạn, bây giờ là chiều ngày mùng 4 tháng 3, tức là ngày 11 tháng 2 năm 2020. Không biết địa phương các bạn thế nào. Ở tại khu Nhập Thành, thị Nhân Trũ, Lục Ngạn, Bắc Giang của quê hương mình bây giờ trời đang mưa rầm rả. Trùng đúng vào cái dịp mà tuần lễ nghỉ phòng chống dịch Covid-19. Nếu mà không có mưa gió này mình sẽ đi đào cây cảnh để chơi. Mưa chẳng biết làm cái gì cả, để ra thăm vườn xem mưa gió thế nào. Hôm nọ cái ao nhà mình đã bơm cạn rồi. Cách đây 3-4 hôm nhỉ, 4 hôm, hay 3 hôm. Mình có bơm cạn ao để tưới lên vải. Hôm nay mình rắc NPK cân đối 10 năm. Hôm qua ra quay cây vải này còn ngắn, bây giờ quay dài này rồi. Mình bơm cạn ao, trời mưa này, đầy nước ở rãnh rồi các bạn ạ. Ui, nhiều nước lắm. Cái vải u hồng. Ui, có vải u hồng một số đã đậu quả rồi. Nó vướng hết đường đi rồi, cây này chắc phải chặt đi thôi, không có đường để đi ra vườn rồi. Ôi, mưa to lắm các bạn ạ, này. Mưa đầy hết nước rồi. Sau trận mưa này vải thiều sẽ thay đổi rất là nhiều. 1 ra hoa, 2 ra lộc. Biện pháp khắc phục của nó chỉ bằng cách là phun NPK dầu kali thôi. Đâu phải để thăm ao xem có mưa gió nào, có nước có thêm không. Hôm nọ bơm cạn nhá, bơm cạn sạch kiệt ao. Ôi, khá nhiều nước các bạn ạ. Chính là trận mưa là to lắm. Cây vải hôm nọ phun thử nghiệm cái NPK dầu kali đây. Ồ, ngoài ngọn kia kìa, ra dài thế. 3 hôm ra 5 phân rồi. Mình xuống xem ao nước thế nào. Đây hôm nọ mình bơm sạch cạn ao, mình tháo máy về rồi, để máy mình hàn khóa ở đây. Vậy mà mưa nó được nước như này. Ao này trước Tết mình đã bơm cạn một lần, hôm 30 Tết mưa lại được một lượt nước. Hôm kia bơm sạch, hôm nay lại được như này rồi. Tóm lại trận mưa này khá to. Thôi mình về nhà đây. Các bạn làm gì bây giờ với trời mưa này? Chắc mình về nhà mình lại tỉa cây cảnh, uốn sửa một cây cảnh. Chứ mưa này cứ mà ngủ mãi thì cũng chết, xem điện thoại mãi thì cũng mờ mắt mất. Phải về làm việc gì đó cho nó vui. Qua cái trận mưa này, cũng diễn biến thời tiết càng ngày nó càng phức tạp, nó phù hợp với quy luật ngày xưa nữa. Cho nên chúng ta làm cái gì chúng ta phải nắm được bản chất. Thứ nhất là nắm được thời tiết. Thứ hai, nắm được cái đặc điểm thực vật. Thứ ba, chúng ta nắm được cái tác dụng, ưu nhược điểm của từng loại phân, chất kích thích sinh trưởng. Bây giờ mình lôi cái bàn xoay này vào, mình bê một số cây mình làm. Bây mình dựng điện thoại ở trong sân mình, hay mình làm cái cây lộc vừng này trước nhỉ? Cây lộc vừng nó đang nhú lộc mất rồi. Làm được cái này. Thôi mình về mình làm cây lộc vừng này trước nha. Thôi ngồi trong nhà làm cây cảnh một tí. Chơi cây mới nuôi động vật thật là mâu thuẫn quá các bạn ạ. Này, cái cây con trong này nó bị lũa ra rồi. Mình nuôi mãi được cành đây. Gà nó bâu lên thế là đổ rồi. Cành này nữa. Ui rồi quạt hết xuống. Cành bên này gãy rồi. Chán quá. Gà nó bâu lên suốt ngày nhảy lên nhảy cây. Cái cây nó nhảy. Phiền thật. Thôi cố. Mấy nữa nuôi gà phải rào rậu lại hết cái sân này làm khu chơi nên không cho chó gà vào đây nữa. Bây giờ về mình làm cái cây lộc vừng. Trời mưa gió, làm lộc vừng chơi thôi. Cây lộc vừng này có nguồn gốc từ nhà bác cả nhà mình, bác chiết cành cho mình. Đây là cái gốc
thẳng của nó lên. Đây là cành ngang, mình cắt gốc đi, lật một lần, cành ngang ra một cắt lật tiếp theo một giật, và mình làm cái dáng gọi là dáng thuyền. Cây trúc xuống. Ở phần này bởi vì nó phần ngọn cho nên cây mọc rất khỏe, rất côn. Có anh bạn anh thích cái phần này, anh thích chơi cây u cục, nhưng mình thích chơi cây có dáng có thế, nên mình vẫn để nguyên cây như vậy. Thì như chúng ta biết rồi, cái phần ngọn, đỉnh ngọn của nó, nhất là cành trên này, trên cùng này, nó mọc rất khỏe. Cho nên bây giờ mình chủ yếu bấm thật mạnh cái này để cho nó đẩy xuống dưới này. Bây giờ mình bấm mình sửa lại, bây giờ nó bắt đầu nhú lọc rồi. Tôi bấm lá đi cho nó dễ nhìn. Nhiều lá quá. Trời mưa khó chịu quá các bạn ạ. Cái này khi mình vừa trồng rất là cao, mình để gốc rất cao. Khi mình vừa trồng để gốc rất là cao. Tuy nhiên đất trồng của mình đó là cái đất rác mục, cho trồng một thời gian nó sụt hết xuống, nó lún hết xuống. Bây giờ mình lại phải chỗ nào mình trồng lại mình phải nâng gốc lên. Tôi vặt lá khó quá để kéo vặt vậy. Bây giờ mình vặt sạch lá để dễ làm. Như các bạn đã biết rồi, các mầm cây thì nó có 4 loại mầm bất định. Thứ nhất là mầm ngọn, đây là mầm ngọn. Thứ hai là mầm bất định, mầm kẽ, mầm nách là mọc trong cái nách lá. Thứ ba là mầm bất định. Thứ 4 là mầm ngủ trong cái lá nó không mọc. Vậy là cây nó ưu thế ngọn, tức là những mầm ngọn bao giờ nó mọc nhanh nhất. Cho nên cành này, cái mầm ngọn này đỉnh này đã mọc lộc rồi, mà cành dưới chưa mọc. Bây giờ mình cắt triệt để cái mầm trên cho nó dành cho ưu thế, hạn chế cái lộc mầm ở trên đỉnh cho nó dồn xuống dưới. Bây giờ mình làm cái cây trên này. Chính vì có ưu thế ngọn cho nên cái mầm ngọn này, cái đỉnh ngọn này mọc rất là khỏe. Rồi cắt bỏ một số cái đi đỡ dài. Bởi vì đằng nào nó có mầm đỉnh ưu thế rồi, cho mình cắt bỏ đi. Rồi được kéo này. Cái nó dài quá cắt bỏ đi các bạn ạ. Không cần nữa. Để cho ngắn rụt lại. Cái mầm này lại thiếu bên này. Tôi để mầm này đi sang bên đây. Tôi để đây một chút đi, cho cái bông lá cho đẹp. Bỏ bớt đi. Cho cành nhân răm nó rụt dịt hơn. Đây bỏ bớt. Cái này để sang bên này. Cái này bỏ bớt đi đi, cho nó rụt lại. Để sao kích thích đến nó mọc mạnh hơn. Ở đây có một mầm rồi. Cành này bây giờ đây nó vướng nhiều quá, bỏ bớt đi. Đây, để cho mọc bên này sang. Kéo tự dưng vứt, kéo nhỏ nhỏ vứt đâu mất. Mình kéo to này, đừng cắt vậy. Đây, cành này bỏ đi. Hoặc là uốn lại. Không được. Chuyển cành này sang bên này. Đây là cành này. Đi đến. Hơi đưa sang. Các cành này quặn tung tung này. Ở đây. Bỏ bớt này đi. Lấy cái cành này lại. Bỏ hết cành để đi.
Tôi lấy cái này uốn ra. Mình xem lại cái. Dưới cái này, cái dưới. Rồi. Cái này cũng dài quá, bỏ bớt đi. Cho cây nó rụt rịt lại cho đẹp. Cái này bỏ bớt đi nhỉ. Không có để thế đã. Mọc tính sau. Cái này thì bấm tí thì nó rụt rịt lại. Ở trên ngọn này nó mọc rất rụt rịt các bạn ạ. Mình không có gì vội cả. Bấm triệt ngọn để cho nó đẩy xuống dưới. Triệt trên đỉnh mới đẩy xuống dưới được, dưới mới mọc được. Ở trên này bấm bớt trên để cho nó đẩy sang hai bên. Bắt buộc nó phải đẩy sang hai bên cho thành cái quả phúc. Ngọn này cũng dài thật. Thôi quyết định bỏ. Dài quá, không cần thiết. Bởi vì trên ngọn cho nên nó mọc rất khỏe, không cần thiết nữa. Dưới bỏ đi. Để hơi tí cho này được. Thêm tí kìa. Đây, bỏ đi. Để uốn một chút. Vắt cái dây kẽm về sang uốn lại. Tiết kiệm dây. Thôi bỏ dây đi. Cái dây mới. Để uốn một chút nhỉ. Xong. Cành này cần uốn lại tí. Rồi cành này lấy dây nhỏ thôi. Đây, dây nhỏ nhỏ thôi. Cái này bỏ đi, nó dài quá để cho nó mọc xong kia cân đối. Còn rồi, tạm thời như vậy. Còn dưới này cứ để nó phát triển bình thường để cho nó đẩy
cái phần thân dưới to hơn. Trên này có ruột diệt trên bấm nhiều vào, đặc biệt cái ngọn bông quả phúc trên này. Thôi trời mưa không làm gì, sửa cây chơi. Bây giờ là 3 giờ 10 phút rồi, sửa đến một vài cây nữa. Đấy, mình sẽ phóng gần lại. Bây giờ mình sẽ trình bày cách làm cái bông ngọn ở trên cây dáng lộc vừng dáng huyền này, thác đổ đây. Thứ nhất, cành đầu tiên mình cho cái bông đầu tiên đưa đằng sau, cái khỉu gập đầu tiên gập đằng sau tạo chiều sâu. Cành thứ hai đằng trước, cành thứ ba đằng sau, cành thứ tư tương tự như vậy nhưng chưa có. Ở trên này mình để một cái răm nho nhỏ để nó tạo thành một cái bông để che lưng. Cành thứ hai, ôi trời, cành thứ hai mình để đằng sau. Ôi sao để này nhỉ? Mình để đằng sau nhưng nó gần quá, mình lại để cái bông này nó hở quá, mình lại để cành đầu tiên nó hơi đẩy về đây để che trên lưng trên này. Đây, cành thứ ba ở bên phải, cành thứ tư ở trước mặt đưa đằng trước, và cành cuối cùng là 5. Vậy một cái cây, một cái bông ngọn trên đỉnh mình cũng để giống như một cây quả phúc vậy, 5 cành một ngọn, 4 cành một ngọn, 1 2 3 4 5. Bây giờ mình quay 4 hướng để mời các bạn xem. Cái nhược điểm cành này bên này nó không mọc được, chân cành nó nhỏ quá. Bây giờ cắt triệt cây này đi cho nó mọc bên này. Bên mọc được ra thì tốt, không mọc ra mình bẻ này sang, hoặc có thể mình bẻ một cành này xuống lại thay cho nó đủ, bởi vì trên ngọn mọc rất khỏe. Cành rất là côn rụt các bạn ạ. Đấy, mình đã quay xong một vòng. Bây giờ mình quay trên xuống, nhờ các bạn nhìn giúp trên này. Trời mưa không làm gì nhưng xỉa cây chơi các bạn ạ. Áp lên mạng để làm kỷ niệm. Lưu giữ lại xem tình hình ngày sau nó phát triển như nào. Chào các bạn nhé. Cảm ơn các bạn xem video của mình.